Phần 3 là sự lật đổ triều Đinh và thành lập nhà Tiền Lê, đạo Phật phát triển cực thịnh, vua Lý Thánh Tông lên ngôi sửa quốc hiệu thành Đại Việt và những cuộc thanh trừng trong lịch sử khốc liệt. Trong thời gian Đinh Bộ Lĩnh dẹp loạn 12 sứ quân, tại Trung Quốc, một nhân vật tên là Khuông Triệu Dận đã vạch ra kế hoạch binh biến Trần Kiều, đạt được chính quyền nhà Hậu Chu. Công nguyên năm 970, sau 2 năm Đinh Tiên Hoàng lên ngôi, Triệu Khuông Dận khởi binh tấn công Nam Hán. Để tránh cuộc đụng độ, năm Nhâm Thân 972, Đinh Tiên Hoàng sai con là Đinh Liễn sang cống nhà Tống Trung Quốc. Tống Thái Tổ Triệu Khuông Dận sắc phong Đinh Tiên Hoàng làm giao chỉ quận vương. Vua Đinh bên ngoài xưng phiên thuộc, nhưng trong nước vẫn xưng danh đế. Đinh Tiên Hoàng thực hiện nhiều chính sách để trị vì đất nước, nhưng triều Đinh cũng tồn tại không lâu, mà dù được sử sách ghi chép lại là thời có nhiều chính sách cai trị tốt. Việc này phải nhắc đến một nhân vật là Đỗ Thích. Theo chính sử, Đỗ Thích mơ thấy sao rơi vào miệng, tưởng là điềm báo được làm vua nên đã lợi dụng lúc Đinh Tiên Hoàng say rượu ngủ quên, hắn đã hành thức giết chết Đinh Tiên Hoàng, sau đó giết con trai trưởng là Đinh Liễn, nhưng vẫn không thể lên làm vua mà còn bị bắt và xử tội chết. Triều đình đã tôn một vị hoàng tử khác là Đinh Toàn lên ngôi. Đinh Toàn lúc này vẫn chỉ là một đứa trẻ nên mọi quyền hành đều rơi vào tay Lê Hoàn. Hành động của Lê Hoàn có sự trợ giúp của Thái hậu Dương Văn Nga. Có Thái hậu chống lưng, mọi việc trong triều đều do Lê Hoàn quyết định. Lúc này bên nhà Tống nhận được tin nhà Đinh nội loạn, Tân Vương còn nhỏ, lúc đó Tống Thái Tông cho rằng chính là cơ hội tốt để đánh chiếm Việt Nam, để xuất binh đánh xuống phía Nam. Tướng sĩ nhìn vua còn nhỏ dại, thấy tình hình nguy cấp liền ủng hộ Lê Hoàn xưng đế để chống lại quân Tống. Vì vậy triều Đinh sụp đổ, Lê Hoàn lên ngôi còn được gọi là Lê Đại Hành, lập ra thời Tiền Lê. Đinh Toàn bị phế bỏ ngôi vị. Nhiệm vụ trước mắt của triều đình mới là phải chống lại sức mạnh của quân Tống. Năm thứ hai sau đó, hai bên giao tranh, kết quả quân Tống đại bại, nhưng Lê Hoàn dù chiến thắng nhưng vẫn còn nhiều nỗi lo trước mắt. Vì để tính kế đối chọi lâu dài với người anh em hàng xóm, Tiền Lê vẫn cống nạp mỗi năm cho nhà Tống. Năm 993, triều Tống sắp phong Lê Hoàn làm quận vương giao chỉ, sau đó lại phong ông làm Nam Bình Vương, hai bên coi như hòa hoãn được một thời gian. Sau khi Lê Hoàn chết, con trai là Lê Trung Tông mới lên ngôi được vài ngày đã bị em trai là Lê Long Đĩnh giết chết rồi lên ngôi. Lê Long Đĩnh là vị vua nổi tiếng dâm đãng, tàn bạo và độc ác trong lịch sử Việt Nam. Năm 1009, ông qua đời khi chỉ mới 24 tuổi, con của ông còn rất nhỏ. Thông thường trong tình huống đó, triều đình sẽ xảy ra binh biến. Triều thần đã tôn Lý Công Uẩn lên ngôi hoàng đế, sáng lập ra triều đại nhà Lý, ông chính là Lý Thái Tổ. Nhà Tiền Lê hoàn toàn biến mất. Vào thời Tiền Lê, đạo Phật phát triển cực thịnh, nhà Lê cho phép các vị cao tăng được tham gia chính sự, xây sửa chùa chiền, sai người sang triều Tống thỉnh kinh Phật. Đạo Phật trở thành một trong những công cụ để chính quyền củng cố quyền lực. Sau khi nhà Lý thành lập, trải qua 9 đời quân vương tổng cộng trong hơn 200 năm, trong đó 4 đời đầu hơn 100 năm là thời kỳ hưng thịnh, quốc gia thống nhất, kinh tế xã hội phát triển, đất nước được củng cố vững mạnh. Thời kỳ nửa đầu triều Lý, rất nhiều lần xảy ra xung đột với các quốc gia láng giềng, chiếm lĩnh được vùng lãnh thổ rộng lớn. Năm 1054, Lý Thánh Tông sửa quốc hiệu thành Đại Việt, quốc hiệu này kéo dài tới 346 năm. Vào thời Lý Anh Tông, nước ta bị triều Tống gọi thành An Nam Quốc, Lý Anh Tông là An Nam Quốc Vương. Triều Lý càng về sau bước vào Thái Trào, các chư hầu trong nước bắt đầu liên thủ để gây chiến, tranh giành quyền lực. Cuối triều Lý, chính trị ngày càng hỗn loạn. Đến đời thứ 8 vua Lý Huệ Tông, do sức khỏe yếu ớt lại không có con trai nên đã sắc phong cho công chúa duy nhất Lý Phật Kim làm hoàng thái nữ. Dưới sự sắp đặt của Điện Tiền chỉ huy sứ Trần Thủ Độ, người đang nắm quyền lực trong triều, đồng thời cũng là chú họ bên ngoại của bà, Lý Phật Kim lên ngôi khi mới 7 tuổi được gọi là Lý Chiêu Hoàng. Trần Thủ Độ trở thành hộ quốc thái úy, nắm giữ hoàn toàn quyền lực trong triều. Để hợp thức hóa quyền lực, ông ta để cháu trai 8 tuổi Trần Cảnh kết hôn cùng Lý Chiêu Hoàng. Sau đó không lâu, ông ép Lý Chiêu Hoàng nhường ngôi cho chồng là Trần Cảnh, trở thành Chiêu Thánh Hoàng hậu. Từ đó triều Lý kết thúc. Trần Cảnh lên ngôi, lập ra triều nhà Trần, nhưng vì vẫn còn là một đứa trẻ nên mọi việc vẫn do Trần Thủ Độ nắm quyền. Hãy bấm theo dõi kênh Hàng Thời Gian để xem tiếp các video sau nhé.